Trung Quốc, ngày 21 tháng 9 năm 2023, hai cơn lốc xoáy cực mạnh ở Giang Tô. Lốc xoáy mạnh tấn công hai nơi ở Giang Tô, 10 người thiệt mạng. Bầu trời kỳ dị trước khi con giông lốc đến đổ bộ vào Giang Tô. Những hình ảnh hoàn toàn được người dân Trung Quốc ghi lại, và sự việc được kể lại bằng hình ảnh dựa trên những sự kiện có thật ở Trung Quốc. Trận lốc xoáy khiến mọi người chạy toán loạn tìm nơi trú ẩn, không ngờ trận giông lốc lại mạnh như vậy. Hai trận giông, lốc xoáy xuất hiện cùng một thời gian ở Giang Tô. Trận giông lốc đang tiến tới với cường độ cực mạnh, gió cực mạnh cuốn trôi mọi thứ trên đường đi của nó. Nhà cửa bị cuốn bay tóc mái, toàn bộ cả một vùng ở thành phố Diêm Thành tỉnh Giang Tô đều chìm trong đen tối. Nhìn từ xa, chúng ta thấy được những mái tôn, mái nhà đã bị cuốn bay lên cả bầu trời cao, những âm thanh kinh hoàng của cơn lốc. Với sức gió vô cùng khủng khiếp nhất từ trước đến nay, nó giống như một cơn bão lớn đổ bộ, và cuốn bay tất cả. Tất cả mọi thứ đều bị cuốn bay một cách nhẹ nhàng. Lốc xoáy mạnh tấn công hai nơi ở Giang Tô, 10 người thiệt mạng. Diêm Thành ở tỉnh Giang Tô, Trung Quốc hôm thứ Ba ngày 19 tháng 9 hứng chịu lốc xoáy mạnh khiến 10 người thiệt mạng và 8 người bị thương. Các cơn lốc xoáy mạnh lần lượt xảy ra tại khu phát triển kinh tế thành phố vào khoảng 5 giờ chiều ngày thứ Ba, giết chết 5 người và giết chết 4 người khác, bị thương nặng. Lốc xoáy ở thành phố Tô Thiên, tỉnh Giang Tô đã gây thiệt hại chung cho 1.646 ngôi nhà và làm sập 137 ngôi nhà.
Ngày 19 tháng 9, lốc xoáy xảy ra ở hai nơi ở Giang Tô khiến 10 người chết và 8 người bị thương. Về nguyên nhân gây ra cơn lốc xoáy lần này, các chuyên gia khí tượng cho biết, thường vào khoảng giữa đến cuối tháng 9, Giang Tô ít xảy ra lốc xoáy. Tuy nhiên do nhiệt độ cao gần đây và ảnh hưởng của lốc xoáy Jianhua nên lốc xoáy tương đối mạnh. Điều kiện động lực, trong bối cảnh này, một sự kiện lốc xoáy hiếm hoi đã xảy ra. Lốc xoáy ở Diêm Thành, Giang Tô làm 5 người chết và 4 người bị thương. Vào lúc 20 giờ 30 phút ngày 19 tháng 9, huyện Phù Ninh, thành phố Diêm Thành, tỉnh Giang Tô bị ảnh hưởng bởi cơn lốc xoáy EF3 và xảy ra thảm họa thời tiết cực đoan. Từ 17 giờ đến 22 giờ cùng ngày, lượng mưa ở thị trấn Lupu và Ban Hu lần lượt đạt 202,7mm và 171mm. Thời tiết cực đoan đã gây thiệt hại nghiêm trọng cho hai thị trấn. Cho đến nay, thảm họa đã khiến 5 người bị thương nặng, họ thiệt mạng sau nỗ lực cứu hộ thất bại và 4 người bị thương nhẹ. Tất cả đều được đưa đến bệnh viện để điều trị, không có người nào bị thương. Vết thương đe dọa tính mạng. Theo thống kê sơ bộ, tại hai thị trấn này có 1.364 người bị ảnh hưởng, 614 ngôi nhà bị hư hại, hơn 1.800 cây cối bị đổ, 199 hecta hoa màu bị hư hại và 129 người phải di dời. Hiện tại, công tác cứu hộ khẩn cấp, thống kê thảm họa, xử lý hậu quả, dọn dẹp tại chỗ, tái thiết sau thảm họa và các công việc khác đang được tiến hành. Lốc xoáy ở Tô Thiên, Giang Tô làm 5 người chết và 4 người bị thương. Khoảng 17 giờ 20 phút ngày 19 tháng 9, các cơn lốc xoáy mạnh lần lượt xuất hiện tại thị trấn Đại Hưng, huyện Xuyên, thành phố Túc Thiên, tỉnh Giang Tô và thị trấn Nam Tài, khu phát triển kinh tế, cấp độ được xác định là ES2, gây thương vong và thiệt hại tài sản ở thành phố. Một số khu vực thảm họa lốc xoáy chủ yếu xảy ra ở các thị trấn, làng mạc có khu dân cư đông đúc, công trình phức hợp, thời gian xảy ra trùng với giờ tan ca. Do lốc xoáy tấn công bất ngờ nên thảm họa khiến tổng cộng 5 người chết và 4 người bị thương nặng. Theo thống kê sơ bộ, lốc xoáy mạnh có 5.512 người bị ảnh hưởng, 1.646 ngôi nhà bị hư hại nói chung, 137 ngôi nhà bị sập, 41,8 hecta hoa màu bị hư hại, 405 người phải di dời tạm thời và một số bức tường của chuồng lợn rộng hơn 2.000 mét vuông bị sập và mái nhà bị sập. Bạn nên làm gì nếu gặp lốc xoáy? Các chuyên gia nhắc nhở, khi gặp lốc xoáy, bạn có thể thực hiện các biện pháp phòng vệ khẩn cấp sau. Khi ở nhà phải tránh xa cửa ra vào, cửa sổ và tường ngoài, trốn vào phòng nhỏ, ôm đầu ngồi xổm xuống, nơi an toàn nhất là tầng hầm hoặc tầng bán hầm. Trong trường hợp khẩn cấp cột điện đổ hoặc nhà sập phải cắt ngay nguồn điện để tránh bị điện giật hoặc cháy nổ. Khi gặp lốc xoáy ngoài trời, bạn nên dùng hai tay bảo vệ đầu và cổ, tìm chỗ trũng gần đó rồi nằm xuống đất, nhưng tránh xa những cây lớn, cột điện để tránh bị va đập, đè bẹp, bị điện giật. Khi đang trên xe gặp lốc xoáy, không được lái xe tránh hoặc vào trong ô tô trú ẩn mà phải rời khỏi xe ngay và trú ẩn ở nơi trũng thấp.